Một buổi tối và ngọn lửa không cháy. Chào mọi người. Hôm nay, tôi muốn kể cho mọi người nghe hai câu chuyện. Hai câu chuyện đủ để khiến nhiều người tin rằng có những thứ không thể nhìn thấy nhưng lại đang tồn tại. Gần đây, tôi nhận ra một điều rất lạ. Có một thứ năng lượng mà tôi không biết phải gọi tên như thế nào. Nhưng cảm giác giống như từng đợt một, đang đi vào trong lòng của rất nhiều người. Một kiểu năng lượng rất nhẹ, nhưng lại khiến người ta cảm thấy ấm. Không phải một người cảm nhận, mà là rất nhiều người cùng lúc. Và từ đó, tôi bắt đầu nhận được những câu chuyện. Câu chuyện đầu tiên đến từ một bạn. Là một bạn nữ. Bạn ấy nói rất rõ. Bạn ấy không có tín ngưỡng, không theo tôn giáo nào. Nhưng bạn ấy vẫn muốn làm một việc. Đó là làm lễ thanh minh cho Vu Mông Lung. Bạn ấy đi mua đầy đủ một bộ đồ để đốt cho người đã khuất. Bạn ấy tự làm, tự chuẩn bị, tự châm lửa. Nhưng có một chuyện xảy ra. Lửa không cháy. Không phải là khó cháy, mà là không cháy. Bạn ấy thử rất lâu, 10 phút, 20 phút, rồi đến nửa tiếng. Mọi thứ vẫn không có gì thay đổi. Đến lúc đó bạn ấy bắt đầu nói. Không phải nói với ai cụ thể, mà là nói với hư không. Bạn ấy nói nguyên văn như thế này. Vu Mông Lung, đây là chút lòng thành của tôi dành cho anh. Tôi biết anh không cần, vì trên thế giới có rất nhiều người đã đốt cho anh rồi, nên chắc là không cháy được. Tôi bỏ cuộc. Và ngay sau câu nói đó, một chuyện xảy ra. Gió thổi tới, không báo trước, không có dấu hiệu. Một luồng gió rất rõ thổi thẳng vào, và ngay lập tức ngọn lửa bùng lên. Cháy rất mạnh, cháy rất cao. Bạn ấy nói khoảnh khắc đó đến rất bất ngờ. Và bạn ấy tin rằng đó không phải là ngẫu nhiên, mà là một cách để nói. Dù là thứ rất nhỏ, chỉ cần là thật lòng, vẫn được trân trọng. Bạn ấy đã rất xúc động. Bạn ấy còn nói thêm một điều. Lúc đó bạn ấy có chút bực, vì đốt mãi không cháy. Nhưng dù là nói trong trạng thái đó, bạn ấy vẫn cảm thấy như có một sự đáp lại. Và tôi cũng muốn nói thêm một điều. Mỗi người có một cách thể hiện khác nhau. Có người rất nhẹ nhàng, có người rất thẳng, có người nói chuyện còn mang theo cảm xúc. Nhưng có một điều mà nhiều người tin. Ở một nơi nào đó, Vu Mông Lung có thể nhìn thấy. Không phải nhìn bằng mắt, mà là nhìn thấy cái tâm. Nhìn thấy cái thật hay giả. Thậm chí có người còn nói, anh có thể nhìn thấy khí trên đầu mỗi người. Là màu gì? Là sáng hay tối? Nhưng dù là cách nào, thì điều được nhắc lại nhiều nhất vẫn là một chuyện. Khi còn sống, Vu Mông Lung rất cần sự chân thành. Và bây giờ, điều đó đang quay trở lại. Từ rất nhiều người, ở rất nhiều nơi. Nhân quả, niềm tin và một cách nhìn khác. Sau câu chuyện đầu tiên, tôi bắt đầu nghĩ nhiều hơn về một thứ mà rất nhiều người nhắc tới. Đó là nhân quả. Tôi không nói đây là đúng hay sai. Nhưng có một điều rất rõ. Những người tin vào nhân quả, họ luôn có một giới hạn. Họ không dễ làm những việc sai. Không phải vì có ai nhìn thấy, mà vì họ tin rằng dù không ai thấy, vẫn có một thứ gì đó đang ghi nhận. Người ta thường nói, chúng ta không thấy, không có nghĩa là nó không tồn tại. Có thể là chưa đến lúc, hoặc chưa đủ điều kiện để thấy. Nhưng không phải vì vậy mà phủ nhận. Và cũng có một kiểu người khác. Họ tin rằng chỉ có thứ họ nhìn thấy mới là thật. Họ nghĩ mọi thứ phải xoay quanh họ. Họ cho rằng ý chí của họ là trung tâm. Những người như vậy thường không sợ hậu quả. Và chính điều đó mới là điều nguy hiểm. Bởi vì khi không còn sợ, người ta có thể làm bất cứ điều gì, ngay cả khi điều đó gây hại. Nhiều người nói rằng, người có trí tuệ thật sự không phải là người tránh được hậu quả, mà là người nhìn thấy nguyên nhân ngay từ đầu. Và trong những câu chuyện mà tôi nhận được, niềm tin này xuất hiện rất nhiều. Không phải niềm tin mù quáng, mà là một dạng kính sợ. Kính sợ những thứ mình không hiểu hết. Kính sợ những thứ mình chưa thấy. Và từ đó, họ lựa chọn cách sống cẩn thận hơn. Câu chuyện thứ hai cũng bắt đầu từ một người như vậy. Một người có công việc rất đặc biệt. Cô ấy là một người bói bài tarot. Một người làm nghề xem bài và chiêm tinh.
Cô ấy nói công việc của mình không dễ. Mỗi ngày, cô phải tiếp xúc với rất nhiều cảm xúc tiêu cực. Không phải ai đến cũng mang theo điều tích cực. Có những người mang theo rất nhiều áp lực, rất nhiều bực tức, rất nhiều năng lượng nặng nề. Và rồi một ngày, vào tháng 3, cô gặp một khách hàng. Người này không chỉ có cảm xúc tiêu cực, mà còn trút hết mọi thứ lên cô. Từ lời nói đến thái độ, tất cả đều mang tính công kích. Nhưng vì công việc, cô vẫn phải giữ bình tĩnh, phải tiếp tục, phải hoàn thành buổi xem bài, không thể phản ứng, không thể dừng lại. Sau khi buổi xem kết thúc, cô nói rằng mình bị ảnh hưởng rất nặng. Cảm xúc không ổn định, tâm trạng bị kéo xuống. Đêm hôm đó, từ 2 giờ đến 3 giờ sáng, cô không thể ngủ. Cả đêm trôi qua trong trạng thái mất ngủ. Sáng hôm sau, cô ngồi vào vị trí quen thuộc, chiếc bàn mà cô thường dùng để đọc kinh. Trước mặt cô là tượng Địa Tạng Vương Bồ Tát. Cô bắt đầu đọc, nhưng trong đầu, cô vẫn nghĩ về chuyện tối hôm qua, vẫn nghĩ về khách hàng đó, vẫn nghĩ về những gì đã xảy ra. Và rồi một suy nghĩ xuất hiện. Có phải cô không phù hợp với công việc này? Có phải con đường cô chọn là sai? Có phải cô nên dừng lại? Chính trong khoảnh khắc đó, cô nói rằng cô đã nhìn thấy một hình bóng một người là Vu Mông Lung. Khoảnh khắc gặp và những gì cô ấy tin là đã xảy ra. Khoảnh khắc đó không có ai khác ở đó, chỉ có một mình cô. Và rồi cô nói rằng cô nhìn thấy, không phải rõ ràng như một người đứng trước mặt, nhưng đủ để cô nhận ra, đó là Vu Mông Lung. Cô không nói đó là tưởng tượng. Cô nói đó là một lần cảm nhận, một lần mà cô tin là thật. Theo lời cô kể, Vu Mông Lung không nói nhiều, chỉ một câu rất ngắn. Anh nói cô đừng buồn. Anh nói cô nên tiếp tục, không bỏ cuộc, không từ bỏ con đường mình đang đi. Chỉ vậy thôi, không có gì phức tạp. Nhưng với cô, chừng đó là đủ. Cô nói rằng đây không phải lần đầu tiên. Cô đã nhiều lần cảm nhận được sự xuất hiện của Vu Mông Lung. Đặc biệt là khi cô đọc kinh Địa Tạng. Cô mô tả cảm giác đó rất rõ. Không phải là sợ, không phải là bất an, mà là một cảm giác rất ấm, rất nhẹ, rất yên. Cô nói Vu Mông Lung trong những lần đó luôn mang một trạng thái rất đặc biệt, rất hiền, rất lễ phép, rất ấm áp, giống như một người anh trai hàng xóm gần gũi, không khoảng cách, không lạnh lẽo, không đáng sợ. Cô nói rõ một điều, cô không xem mình là fan, không phải là người hâm mộ theo nghĩa thông thường. Nhưng cô nhìn vào cách Vu Mông Lung sống, cách anh đối xử với người khác, và cô cho rằng đó là một kiểu người hiếm, một kiểu người đáng để học. Chính vì vậy, cô chọn ở lại, chọn tiếp tục, chọn bảo vệ, không phải bằng hành động lớn, mà bằng cách của riêng cô. Sau khi chia sẻ câu chuyện, cô còn nói thêm một điều. Cô tin rằng Vu Mông Lung biết ai là người thật lòng, biết ai đang âm thầm hướng về anh. Và cô tin rằng những người đó sẽ nhận lại một thứ gì đó. Không nhất thiết là nhìn thấy, không nhất thiết là nghe thấy, nhưng là một cảm giác, một sự được đáp lại. Cô cũng gửi một lời mong muốn rằng những người đang cùng nhau bảo vệ Vu Mông Lung, dù ở đâu, cũng sẽ bình an, khỏe mạnh và sống tốt. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những câu chuyện như thế này, những câu chuyện thật nhưng không phải lúc nào cũng có câu trả lời rõ ràng, hãy đăng ký kênh và để lại bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại.